Pompeii từng là một thành phố La Mã cổ đại sầm uất. Sau một cơn thịnh nộ của núi lửa Vesuvius năm 79, thành phố đã bị hủy diệt hoàn toàn. Bị chết đột ngột và vùi sâu dưới khoảng 6 mét tro và đá núi lửa, không khí và hơi ẩm không thể xâm nhập, nên nay đã gần 2.000 năm trôi qua, mọi thứ vẫn còn gần như nguyên vẹn. Màu sắc những bức bích họa ở trên tường, những đồ dùng nguyên vẹn, và thậm chí người ta còn tìm thấy cả thực phẩm của ngày đó nữa. Vào thế kỷ 1 thì cũng là những năm mà đế chế La Mã từng là đế chế hùng mạnh nhất thế giới. Hàng năm nơi đây thu hút hàng triệu lượt du khách. Thật thú vị để xem người La Mã cách đây 2.000 năm họ đã có cuộc sống như thế nào. Rất nhiều đoàn du lịch đang xếp hàng rồng rắn dưới cái nắng hơn 30 độ C. Vé vào cửa là 18 euro, sinh viên có quốc tịch ở châu Âu thì được giảm giá. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào một cái nhà tắm công cộng được xây dựng vào thế kỷ 1 trước công nguyên. Trái với quan niệm cho rằng người xưa thì sống bẩn thỉu hoặc có thể tắm chuồng ở ngoài trời, nhưng ở đây còn có nhà tắm. Và ngoài nhà tắm này thì thành phố còn nhiều nhà tắm công cộng lớn nữa. Nhà tắm nào cũng có tiện nghi hiện đại như phòng tắm ấm, phòng tắm hơi và bể nước lạnh. Và còn có cả phòng thay quần áo trước khi tắm nữa. Đây là phòng thay quần áo, trên tường có những hình vẽ khá nhạy cảm, trên người ta cho rằng đây không chỉ đơn thuần là nhà tắm. Những hình vẽ là những cảnh quan hệ tình dục và mỗi cảnh nằm phía trên một ô được đánh số. Người ta suy đoán rằng đó là những hình ảnh quảng cáo cho dịch vụ tình dục ở tầng trên. Đây là tầng trên và nó có nhiều phòng nhỏ như thế này. Ở chỗ này thì có một cái thác nước và chảy xuống cái hồ bơi ở dưới. Có một bức tranh thể hiện 3 vị thần Cupid đang giao vũ khí cho thần chiến tranh. Ở dưới đây là một bể bơi nước lạnh, nó cũng không được rộng lớn, nói là bể tắm thì đúng hơn. Trên tường cũng được trang trí bằng những bức vẽ lớn. Đây là một cái vòi nước, chúng ta nghĩ là nó hiện đại nhưng mà người ta đã làm được từ 2.000 năm trước rồi. Pompeii ước tính có khoảng 20.000 dân, vụ phun trào kéo dài trong 2 ngày. Giai đoạn đầu tiên là mưa đá bọt kéo dài khoảng 18 giờ cho phép hầu hết các cư dân trốn thoát. Sang ngày hôm sau, các đám mây tro tốc độ cao, dày đặc và nóng như thiêu đốt đánh sập toàn bộ hoặc một phần các công trình kiến trúc trên đường đi của chúng, thiêu hủy hoặc làm ngạt thở dân số còn lại và biến đổi cảnh quan, trong đó có bờ biển. Thành phố bị lãng quên cho đến gần 1.700 năm sau mới được khai quật và cho đến nay vẫn còn chưa được khai quật hết. Đường phố của thế kỷ 1 cũng rất bằng phẳng, được lát bằng những viên đá lớn và xen kẽ có những viên đá phản quang nhỏ màu trắng. Đây là đền thờ của vị thần Apollo, vị thần ánh sáng, chân lý và nghệ thuật trong thần thoại Hy Lạp. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Có 48 cái cột bao quanh ngôi đền và tượng thần thì được đặt ở đây. Đây là quảng trường trung tâm nơi diễn ra các hoạt động tôn giáo, văn hóa và chính trị ở Pompeii. Một khu vực rất rộng lớn bao gồm vương cung, thánh đường, nhà tư pháp, tòa thị chính, các đền thờ và chợ vân vân. Ở giữa là một bức tượng nửa người nửa ngựa gọi là nhân mã. Augustine. Chỗ này là đền thờ của một vị hoàng đế La Mã. Trên các đường phố của Pompeii, người ta tìm thấy khoảng 1/10 dân số đã chết. Các thi thể bị phân hủy hình thành những khoảng trống dưới lớp tro núi lửa. Bằng cách lấp đầy những khoảng trống này bằng thạch cao lỏng, người ta đã dựng lại tư thế chết của các nạn nhân của vụ phun trào. Chúng ta đang đi vào một khu chợ được xây dựng từ năm 130 cho đến năm 120 trước công nguyên. Khi khai quật thì người ta đã tìm thấy rất nhiều quả sung, quả nho, hạt dẻ, đậu, bánh mì, bánh ngọt trong các quầy hàng ở đây. Khu vực hình tròn giữa những cái cột ban đầu được cho là tàn tích của một ngôi đền, nhưng sau đó người ta phát hiện thấy rất là nhiều xương và vảy cá. Nên có lẽ đây là một nơi bán cá được moi ruột và làm sạch ở đây. Cư dân của Pompeii sống với niềm tin rằng Vesuvius đã tuyệt chủng và không chú ý đến những tín hiệu đáng báo động. Không lâu trước khi vụ phun trào xảy ra, nhiệt độ nước ở vịnh Napoli đã tăng mạnh, một số nơi đã lên đến mức sôi. Tất cả các suối và giếng trên sườn núi Vesuvius đều đã khô cạn. Người ta cho rằng nhiệt độ là nguyên nhân chính gây ra cái chết của con người. Đứng ở nơi này mình nhìn thấy ngọn núi Tử Thần thấp thoáng ngay trước mặt. Chỉ cần tiếp xúc với dòng khí nóng và vật chất núi lửa có nhiệt độ ít nhất 250 độ C ở khoảng cách 10 km, tính từ miệng phun là đủ để gây ra cái chết ngay lập tức, ngay cả khi con người đã được che chở trong các tòa nhà. Ngọn núi lửa này khi đó đã phun ra một đám mây chứa đầy mạt vụ núi lửa và khí núi lửa siêu nóng đến độ cao 33 km, bắn ra dung nham, đá bọt dạng bột và tro nóng với khối lượng 1,5 triệu tấn mỗi giây, giải phóng năng lượng nhiệt gấp 100.000 lần các vụ ném bom nguyên tử xuống Hiroshima và Nagasaki.
Ngôi đền nhỏ này nằm trên bục với các cột bằng đá cẩm thạch và có bàn thờ phía trước được dành riêng, không chỉ để cử hành các nghi lễ cụ thể nhằm tôn vinh hoàng đế La Mã Augustus mà còn để tuyên truyền ủng hộ hoàng gia bởi giới thượng lưu địa phương. Lớp phủ bằng đá cẩm thạch đã bị dỡ bỏ chỉ vài năm sau vụ phun trào. Các đường phố ở Pompeii có chiều rộng khoảng từ 2,5 mét đến 4,5 mét và được làm từ những phiến nham thạch lớn từ Vesuvius. Các vòi phun nước công cộng được tìm thấy ở hầu hết các góc phố ở Pompeii. Trừ những người giàu có nhất của Pompeii đều có nguồn nước trong nhà, nhưng hầu hết dân cư đều dựa vào nguồn nước công cộng. Đường phố thẳng tắp nhưng hầu như không có một cái cây nào cho nên là rất nắng. Ngôi nhà này được đặt tên là ngôi nhà có đài phun nước nhỏ để phân biệt với ngôi nhà có đài phun nước lớn ở bên cạnh. Có đài phun nước ở trong nhà thì cũng chứng tỏ chủ nhân rất giàu có. Một ngôi nhà khang trang khác cũng có một khoảng sân rộng và xung quanh có rất là nhiều phòng. Các nhà của người giàu thì thường có những phòng dành riêng cho những người nô lệ ở nữa. Các căn phòng rất nhỏ hẹp và đây có lẽ là phòng bếp. Những người giàu có thường sử dụng một đội quân nô lệ để điều hành trật tự trong ngôi nhà. Còn đây là một cái quán bán đồ ăn nhanh ở trên đường phố. Tháp Mercury, một trong những tháp canh còn nguyên vẹn nhất của Pompeii. Tháp canh được lắp vào đầu thế kỷ thứ nhất trước công nguyên vào các bức tường thành để cải thiện khả năng kiểm soát thành phố. Tháp canh có kết cấu 3 tầng. Từ đỉnh tháp này chúng ta có thể nhìn thấy tàn tích của Pompeii từ điểm cao nhất. Tháp được xây bằng các vật liệu khác nhau bao gồm đá và đá núi lửa. Mình có một thắc mắc là đi khắp thành phố không thấy dấu tích của một ngôi trường học. Vậy người ta học thế nào để xây dựng nhà cửa đường xá? Phải có những tính toán chính xác để làm móng nhà, trần nhà chẳng hạn. Thành phố có diện tích từ 64 đến 67 hecta và thời cổ đại thì thành phố này gần biển hơn nhiều so với ngày nay. Được thành lập vào thế kỷ 8 trước công nguyên, chịu ảnh hưởng đầu tiên bởi người Hy Lạp. Thời kỳ sau, Pompeii trở thành một thành phố thương mại giàu có với một cảng nhỏ thịnh vượng và được bao quanh bởi những bức tường thành kiên cố. Và vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, nó tiếp tục phát triển như một thành phố thương mại xuất khẩu dầu và rượu vang khắp Địa Trung Hải. Có vẻ như đây là một hòn đá bọt núi lửa, nó rất là nhẹ. Mình lại tiếp tục đi thăm các ngôi nhà. Đây là ngôi nhà của Dioscuri. Đây là một trong những ngôi nhà lớn nhất trong thành phố và được mang tên một bức tranh nằm ở lối vào. Bức tranh hiện được bảo tồn trong Bảo tàng khảo cổ quốc gia Napoli. Ngôi nhà rất rộng rãi, là tập hợp của 3 ngôi nhà được nối với nhau. Xung quanh có rất là nhiều phòng, có thể là phòng khách, phòng bếp, phòng ngủ, phòng ăn và phòng cho những người nô lệ ở nữa. Ngôi nhà được đặc trưng bởi kiến trúc phức tạp về không gian và sự phong phú đặc biệt của các bức tranh. Thường các bức tranh được sử dụng màu đỏ và màu vàng là phổ biến. Ít khi có màu xanh da trời bởi vì màu xanh phải nhập khẩu từ Ai Cập cho nên nó rất là đắt. Đây là cái lỗ cống chảy ra biển nên không sợ ngập. Ngôi nhà được thiết kế rất thoáng đãng, trần cao ráo và ở ngoài sân có bể nước rất lớn. Trên đường phố thỉnh thoảng chúng ta sẽ thấy những bậc đá to. Những bậc đá này để những người đi bộ băng qua đường mà không bị ướt chân, vì ở dưới đường thường có nước mưa, nước thải, phân động vật và rác rưởi tích tụ ở đó. Những vết lún cho thấy rằng người ta có thể sử dụng những chiếc xe chở rất nặng và thường xuyên ở trên đường. Và đây có thể là một cái quán bán đồ ăn. Thời tiết nóng bức và thành phố 20.000 người dân rất là rộng, đi mãi không hết. Nhưng mà có ngôi nhà rất thú vị ở gần đây, đó là nhà của 2 người từng là nô lệ nhưng rất giàu có cùng tên là Vetti. Họ đã trở nên giàu có nhờ bán rượu vang sau khi được giải phóng khỏi chế độ nô lệ. Ở ngay lối vào thì ta sẽ thấy một bức bích họa rất là đặc biệt. Bức bích họa vẽ vị thần sinh sản đang cân dương vật rất to lớn của mình trên một bộ cân. Đầu cân bên kia là một túi tiền vàng. Ngôi nhà có diện tích 1.100 m², được khai quật cẩn thận, đã bảo tồn gần như toàn bộ các bức bích họa trên tường. Những bức tranh trong ngôi nhà thể hiện mong muốn của những người mới giàu muốn thể hiện vị trí xã hội mới của họ. Bức tranh này mô tả các hoạt động sản xuất chính vào thời điểm đó. Ở đây có một chiếc hòm rất to là nơi để cất giấu những đồ có giá trị, chẳng hạn như vàng bạc châu báu. Đây là một căn phòng bếp và đây là một căn phòng dành cho người nô lệ. Ngôi nhà được lợp mái ngay sau khi khai quật vào năm 1894, do đó các bức tranh được bảo quản đặc biệt tốt. Căn phòng này được trang trí bằng những bức tranh khiêu dâm. Có cầu thang nhỏ đi lên nhưng mà không có tầng 2.
khu vườn có 18 cái cột bao quanh và trong đó có các bồn rửa và những bức tượng. Người ta xác định được chủ nhân ngôi nhà nhờ tìm thấy tên của hai người trên hai con dấu bằng đồng ở tiền sảnh và các bằng chứng khác dưới dạng hình vẽ bẩy ở xung quanh ngôi nhà. Cái tên nói lên họ từng là nô lệ, có giả thuyết cho rằng họ là anh em và cũng có giả thuyết cho rằng họ là bạn bè khi cùng là nô lệ cho một người. Hai người từng kinh doanh rượu vang và nông sản và có khả năng là hoạt động mại dâm cũng được thực hiện trong nhà của họ. Trong căn phòng mà chúng ta đã đi qua lúc nãy có những bức họa khiêu dâm. Đây là một cái điện thờ trong nhà của họ. Một cái xưởng làm bánh mì và trong thành phố có khoảng 35 cái xưởng như thế này. Họ đã sáng chế ra được những chiếc cối xay bằng đá và để cho những con lừa điều khiển để xay ngũ cốc thành bột. Trước khi xảy ra vụ phun trào thì họ vẫn đang làm dở những mẻ bánh mì và những nhà khảo cổ đã tìm thấy ở một xưởng bánh có hơn 80 cái bánh mì vẫn còn nguyên và còn cả dấu vân tay những người thợ nữa. Pompeii mới được khai quật khoảng 3/4, dãy phố bên trái vẫn chưa khai quật và có lẽ lớp tro và đá bọt 2.000 năm vẫn còn nguyên ở đó. Và biết đâu cũng có cả những bộ xương nữa. Đoàn của chúng tôi có 2 người hướng dẫn, một người Ý và một người Séc. Ở đây có quá nhiều dãy phố ngang dọc như mắc cười, nếu mà tự đi thì không thể đi hết. Bây giờ mình sẽ đến thăm ngôi nhà mang tên là ngôi nhà đám cưới bạc. Ngôi nhà được khai quật năm 1893, năm đó có một sự kiện lớn là diễn ra đám cưới bạc của nhà vua Ý nên người ta đặt tên cho ngôi nhà này là ngôi nhà đám cưới bạc sau khi được gia đình nhà vua đến thăm. Ngôi nhà có thể có niên đại từ năm 40 đến năm 30 trước công nguyên. Chủ nhà là một cư dân rất giàu có thuộc tầng lớp quý tộc ở Pompeii. Ngôi nhà được cho là có kiến trúc rất ấn tượng, trang nhã và tinh tế. Nó đã trải qua quá trình trùng tu rất phức tạp và mới được mở cửa cho công chúng tham quan trước đây 1 tháng. Căn nhà có rất nhiều phòng xung quanh và có 2 khu vườn. Khu vườn lớn thì có hồ bơi trung tâm và khu còn lại thì có spa, hồ bơi ngoài trời, nhà bếp và một căn phòng có sàn khảm, tường sơn và trần hình vòm thùng được hỗ trợ bởi 4 cột hình bát giác được trang trí giả đá xốp. Có đường dẫn nước sinh hoạt dồi dào nên ngôi nhà có một khu spa với các bồn tắm có thể sưởi ấm và có đài phun nước ở sảnh tô điểm cho dinh thự. Một đường dẫn nước đã 2.000 năm và sàn nhà được trang trí rất đẹp. Nhiều khu vực ở Pompeii vẫn đang trong quá trình khai quật và chúng ta đang đến một nhà hàng thức ăn nhanh mới được khai quật vào năm 2019. Do sự phun trào bất ngờ của núi lửa đã ngay lập tức khiến thực phẩm và dụng cụ nấu nướng bị carbon hóa. Người ta đã tìm thấy xương vịt, lợn, dê và cá cũng như vỏ ốc giữa những mảnh gốm đất và một chiếc bình dường như vẫn còn nồng nặc mùi rượu khi các nhà khảo cổ lần đầu tiên phát hiện ra nó. Các chuyên gia cho rằng thức ăn đã chế biến sẵn được trưng bày trong những chiếc lọ lớn đặt trong các lỗ tròn trên quầy đá tương tự như các nhà hàng bán thức ăn nhanh ngày nay. Nhà tắm trung tâm, nhà tắm lớn nhất và hiện đại nhất của thành phố thời bấy giờ. Thời điểm xảy ra vụ phun trào thì phòng tắm vẫn đang được xây dựng một cách quy mô. Các phòng tắm được sắp xếp theo trình tự phòng thay đồ, phòng lạnh, phòng ấm, phòng khô nóng và phòng nóng. Các nhà tắm ở Pompeii không chỉ để tắm rửa mà còn là nơi để giao lưu giải trí giữa những người giàu có. Nếu các bạn từng đi du lịch đến miền Nam nước Ý thì các bạn sẽ được hưởng thụ những tiện ích của núi lửa như là bể bơi nước nóng tự nhiên hay là phòng tắm hơi tự nhiên. Khách sạn nơi mình ở cũng có những bể nước nóng tự nhiên, nước rất nóng, rất thích. Và cũng có phòng tắm hơi tự nhiên bằng hơi nóng của núi lửa nữa. Dấu tích đường phố bị hư hại bởi một quả bom ném xuống trong chiến tranh thế giới thứ 2. Trong thành phố có khoảng 30 đến 40 lò nướng bánh mì và khoảng 130 cái quán bán đồ ăn nhanh và cà phê nước ngọt. Đó là thành phố của 2.000 năm trước, còn bây giờ thì ăn uống không được tiện lắm nhưng bạn có thể mang theo chai nước để có thể lấy nước ở những vòi công cộng ở đây. Và để đi 3-4 tiếng tham quan hết thành phố trong nắng hè thì chúng ta cũng cần bôi kem chống nắng hoặc là có mũ nón.
Phải đi lâu trên những con đường đá như thế này thì đi giày dép đế bằng là tốt nhất. Một kinh nghiệm quan trọng khác khi đến Pompeii là họ không cho mang túi to vào đây. Chúng ta chú ý chỉ mang túi không lớn hơn kích thước 30 x 30 x 15 cm. May mắn là túi của mình vừa vặn, chứ đến đấy mới được thông báo như thế, thì nếu mà túi to hơn là phải để lại ở ngoài ô tô. Pompeii là một vị trí thiết yếu cho giao thương cả đường bộ và đường biển. Trước khi bị núi lửa phun trào thì đất đai ở đây có khả năng giữ nước tốt, rất màu mỡ để trồng trọt, cho thấy một nền nông nghiệp rất phát triển. Sản xuất rượu vang cũng là một hoạt động kinh doanh chính ở Pompeii khi 2/3 diện tích Vesuvius được bao phủ bởi các vườn nho. Cho đến hiện nay thì rượu vang ở vùng Campania vẫn rất nổi tiếng. Khí hậu ôn hòa và đất đai màu mỡ đã thu hút rất nhiều người La Mã giàu có xây biệt thự ven biển tại đây. Họ thường đến đây trong các kỳ nghỉ, cho nên ở đây trở thành một tụ điểm ăn chơi với nhiều nhà tắm, nhà hát, nhà thi đấu, các quán bar và có thêm hoạt động giải trí tình dục với sự hiện diện của hơn 25 nhà thổ. Ngoài những ngôi nhà lớn của những người rất giàu thì còn những ngôi nhà nhỏ hơn của tầng lớp trung lưu và những ngôi nhà nhỏ của thương nhân, gồm một căn phòng nhìn ra đường và dùng làm cửa hàng. Phía sau là những căn phòng nhỏ vừa làm kho vừa làm nhà. Đặc biệt là không nhìn thấy những ngôi nhà của những người quá nghèo, có thể là họ sống chung với những người giàu hoặc là ở những nơi chưa được khai quật hết. Đâu đây những ngôi nhà có thể từng là cửa hàng hay quán rượu náo nhiệt của 2000 năm trước. Thành phố với những con phố nhỏ ngang dọc như vào mê cung đều mang trong mình những nét bí ẩn như những lời thì thầm về quá khứ huy hoàng rồi vụt tắt, tuy đau buồn nhưng cực kỳ hấp dẫn. Chúng tôi là một đoàn du lịch từ Cộng hòa Séc đến đảo Ischia cách đây khoảng 30 km và đến đây theo tour du lịch một ngày của công ty du lịch tổ chức. Đây là hướng dẫn viên người Séc. Zde vidíme ráhlový plachty lodě. Zde vidíme vyrytého, to je všechno Římany vyryté, koně. A tady vidíme co? Co to je? Ryba. Kdo? Ryba. No, některé dámy v tom vidí rybu, ale není to ryba. Je to ani ponorka. Je to paluska. Đây là nhà hát lớn, là một trong những nhà hát bằng đá kiên cố đầu tiên ở đế chế La Mã. Nó có sức chứa khoảng 5.000 khán giả. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 2 trước công nguyên trong lòng một ngọn đồi tự nhiên để có lợi thế về âm thanh. Thời đó chưa có điện nên người ta đã nghĩ ra cách hiệu quả để 5.000 người có thể nghe được các vở bi kịch, hài kịch và âm nhạc biểu diễn ở đây. Và thỉnh thoảng cũng có các cuộc hội họp chính trị tổ chức ở đây nữa. Chỗ này dành cho dàn nhạc và sân khấu, còn khu vực khán giả thì ai có địa vị và giàu có thì sẽ ngồi gần sân khấu nhất. Có 2 lối vào ở hai bên sân khấu và xung quanh nhà hát có các nơi nghỉ ngơi giữa chương trình biểu diễn và cũng có rất nhiều quán ăn nhanh không khác gì ngày nay. Bên cạnh nhà hát lớn là một nhà hát nhỏ hơn có sức chứa 1.500 khán giả và được xây dựng vào năm 80 trước công nguyên, được biết đến với dòng chữ là nhà hát có mái che. Ngay gần đây là một doanh trại, là nơi nghỉ ngơi và luyện tập của các đấu sĩ, nhưng họ không biểu diễn ở đây mà biểu diễn ở nhà hát vòng tròn, một nơi rất lớn có thể chứa được dân số của cả thành phố. Nó không chỉ phục vụ người dân Pompeii mà còn cư dân ở các vùng xung quanh nữa. Người ta cho rằng cư dân của Pompeii được coi là phóng đãng nhất trong đế chế La Mã do có nhiều bức họa khiêu dâm và nhiều nhà thổ. Cũng vì vậy mà nhiều tín đồ Thiên Chúa giáo đã viện tới sự phá hủy Pompeii như một lời cảnh tỉnh của Thánh Thần với sự trái đạo đức không được kiểm soát. Nhưng sự thật thì Vesuvius là một ngọn núi lửa đang hoạt động và có thể phun trào bất cứ lúc nào. Nó được coi là một trong những ngọn núi lửa nguy hiểm nhất thế giới vì là khu vực núi lửa đông dân cư sinh sống nhất,
có 3 triệu người sống gần đủ để bị ảnh hưởng bởi một vụ phun trào với ít nhất 600.000 người ở trong vòng nguy hiểm. Cũng giống như ngày xưa thì người dân ở khu vực này vẫn rất vô tư và nơi đây đặc biệt hấp dẫn để du khách đến với một hành trình thú vị quay ngược thời gian về 2.000 năm trước. Ở đây các nhà khảo cổ vẫn đang tiếp tục công việc và có lẽ là còn rất nhiều điều bí ẩn chưa được khám phá. Có một cái chợ bán đồ lưu niệm cách khu di tích khoảng 500 mét. Ở Pompeii thì hình ảnh dương vật hay quả ớt cũng rất phổ biến và được coi là biểu tượng của sự may mắn, có thể chống lại những lời nguyền độc ác. Cho nên các bạn thấy là có rất nhiều đồ lưu niệm là dương vật hay quả ớt. Video sau mình sẽ giới thiệu với các bạn một thành phố trên đảo cũng cổ xưa và đầy bí ẩn. Hãy đăng ký kênh để xem tiếp nhé. Không đủ pin để quay tất cả cho nên là mình đã chụp lại một số ảnh.